Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của chúng tôi. Chúc các bạn có một ngày mới thật vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Và sau đây là nội dung chi tiết của kênh. Mời các bạn cùng chú ý đón xem và theo dõi. Thân Thúy Hà hạnh phúc khoe cảnh hai nhóc tì chơi đùa với nhau, ngoại hình quý tử liền gây chú ý. Loạt ảnh được Thân Thúy Hà đăng tải đang thu hút nhiều sự quan tâm. Thân Thúy Hà là nữ diễn viên nổi tiếng trên phim truyền hình Việt Nam. Dù tài giỏi nhưng cô lại không được may mắn trong chuyện tình cảm. Người đẹp từng kết hôn và sinh con trai vào năm 2009 nhưng nhanh chóng ly hôn sau một năm. Đến năm 2020, Thân Thúy Hà gây chú ý khi sang Mỹ sinh con gái. Hiện cô đang là mẹ đơn thân, một mình nuôi hai con. Cho đến mới đây trên trang Facebook cá nhân, Thân Thúy Hà đã đăng tải loạt ảnh khoe cảnh hai nhóc tị nhà mình đang chơi đùa với nhau. Có thể thấy, cả hai anh em vô cùng thân thiết với nhau và khiến cư dân mạng không khỏi thích thú. Trong đó, ngoại hình của con trai Thân Thúy Hà đã gây chú ý. Nhờ thừa hưởng những nét đẹp từ mẹ, nên càng lớn cậu bé ngày càng điển trai và sở hữu visual chuẩn soái ca nhí. Thân Thúy Hà khoe cảnh hai con chơi đùa cùng với nhau. Ngoại hình của quý tử gây chú ý vì quá điển trai. Được biết, con trai Thân Thúy Hà tên là Duy Anh. Cậu bé học làm mẫu nhí từ khi 5 tuổi và kết quốc từ 7 tuổi. Tuy nhiên, đến khi lớn lên, nhóc tiện dần thay đổi nên không còn xuất hiện trên ống kính nhiều như trước. Thân Thúy Hà từng chia sẻ, con đang ở tuổi thay đổi tâm lý, muốn làm người lớn và xây dựng cho mình không gian riêng, nên thỉnh thoảng muốn có ảnh con là tôi phải chụp trộm. Càng lớn, con trai Thân Thúy Hà càng có nhiều thay đổi về tính cách lẫn ngoại hình. Thân Thúy Hà khôi phục ảnh cũ của mẹ, nhan sắc phụ huynh đẹp như mỹ nhân. Nhiều người dành lời khen cho nhan sắc của mẹ Thân Thúy Hà thời trẻ. Mới đây, Thân Thúy Hà đăng ảnh cũ của mẹ thời còn là thiếu nữ. Phục hồi hình cũ của mẹ, cái thời này mẹ cũng 19-20 tuổi, nữ diễn viên tiết lộ. Trong ảnh, mẹ của Thân Thúy Hà sở hữu nhan sắc xinh đẹp. Nhiều người dành lời khen cho mẹ của nữ diễn viên. Mẹ hoa khôi đẹp quá, mẹ đẹp quá chị. Ôi, mẹ chị xưa cũng là mỹ nhân, giờ biết nhỏ bánh bao cũng giống ai rồi. Mẹ em đẹp quá, thấy bánh bao giống ngoại nhiều ha. Xuân Lan và fan dành lời khen cho vẻ đẹp của mẹ Thân Thúy Hà thời trẻ.